Sả bấu thì ở Việt Nam ta bán rẻ quá chừng luôn, ký có mười mấy ngàn. Cách làm này thì mình chia sẻ cho chị em nào đang sống ở nước ngoài á, mình không có sả bấu thì mình tự làm ăn, không cần phải mua từ bên Việt Nam đem qua nữa, nó rất là nặng, cho nên nó làm mình tự làm gì nè, dễ làm lắm. Xin chào cô bác anh chị và các bạn, hôm nay mình chia sẻ lại cách làm sả bấu. Cái cách làm này thì của một chị người Khmer ở Sóc Trăng đã chỉ cho mình, mà năm nào ở bên Nhật mình cũng làm theo cái cách này hết trơn á. Củ sả bấu của mình làm xong rồi nó rất là dẻ luôn, mà màu sắc thì nó cũng rất là đẹp nữa. Cách làm này thì dễ lắm, cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Hôm nay mình đi lại cái vườn của cái bác đó, mình mua củ cải nè. Mình thấy hôm bữa mình mua củ cải non á, nó còn nhỏ nhỏ, bữa nay nó hơi bự rồi, cho nên nó là mình thấy làm sả bấu mình mua củ cải gì nó vừa nè. Củ cải này nó rất là chắc luôn, mua tại vườn á, củ cải ngon lắm. Mình mới nhổ về nó còn đất không nè. Cái lá mình cắt ra mình chừa lại khúc như gì. Củ cải này mình rửa cho nó sạch á, xong rồi cô bác anh chị cột lại, cột hai củ mình cột lại như gì, cái mình máng lên trên cái xào hoặc là cái hành lang ở bên ngoài đó, mình phơi nắng nha. Rửa cái đống củ cải này cũng hao nước dữ luôn á. Củ cải ngon lắm luôn, nó chắc loại mà nó suông ra nè, ngon ghê chưa. Mấy củ cải này giống củ cải Việt Nam nè. Củ cải mình rửa cho sạch xong rồi thì mình sẽ cột cái dây lại gì nè. Hôm nay làm củ cải đem ra phơi á, được nắng quá chừng luôn. Mình đem ra ngoài xào á, cái mình máng lên gì nè. Nhìn thấy ngộ ngộ ha. Củ cải mình phơi một nắng thì nó đã héo lại gì. Bữa nay nắng tốt quá trời luôn. Mình phơi cho một nắng một mà nó héo được gì nè. Mình cột lên hai củ gì cái mình máng. Mình máng lên trên cái xào á, nó héo lại gì. Rồi cô bác anh chị cứ phơi cho nó héo một nắng hai nắng gì cũng được hết. Mình phơi cho nó héo lại gì mà mình bẻ cho nó cong lại gì được nè. Gì thì mình đem vô muối. Muối cách này thì nó dễ lắm, không có mất thời gian để mà mình đem ra đem vô để phơi á. Nhà mình không có cái khạp bự để muối á, thì mình muối bằng cái keo gì, cái keo thủy tinh. Keo này tới 10 lít lận, mình muối được nhiều củ cải lắm. Lần trước mình cũng muối bằng cái keo này, nhà cũng có 2-3 cái keo thứ gì nè. Để vô không hết thì mình sẽ muối thêm một keo nữa. Ở đây mình chuẩn bị thêm muối. Ở bên này không có muối hột cho nên nó mình làm bằng muối bọt. Muối bọt nhuyễn gì nè. Mình cứ cân 1 kg củ cải thì 400g muối. Mình cứ muối vậy là nó vừa. Rồi mình cho một lớp muối ở dưới cái đáy keo. Xong rồi cô bác xấp củ cải lên. Cứ một lớp củ cải thì một lớp muối. Cái keo này muối được rất là nhiều luôn á. Mình cái củ cải này mình phơi nó mềm lại á, cho nên nó là mình bẻ nó cũng được cong lại, nó không có bị dướng. Đó. Cứ một lớp củ cải như vậy thì cô bác cho thêm một lớp muối lên. Phơi gì nó tiện lắm, không có cần phải đem ra đem vô. Củ cải muối sả bấu này bên Việt Nam có 10 mấy 20 ngàn ký, còn người ta đem qua đây người ta bán tới tính ra 200 mấy chục ngàn, 200 mấy chục ngàn Việt Nam, mắc lắm. Công người ta đem qua. Năm nào tới mùa củ cải mình cũng tự mình muối muối gì tiện lắm, dễ quá chừng luôn. Mua từ bên Việt Nam đem qua làm gì, hồi xưa không biết mua từ Việt Nam đem qua, trời ơi xách nặng muốn chết. Củ cải mà xách cho nó chặt chặt lại gì nè. Muối củ cải này thì dễ lắm, không có sợ nó mặn. Muối nhiều muối cũng không sao chứ. Mình thấy muối càng mặn củ cải mình nó càng tốt, nó càng chắc á. Cô bác anh chị muối không có đủ mặn cái củ cải của mình nó bị xốp. Khi mà mình đi chợ mình mua mình cắt ra cái củ cải nó bị trắng trắng ở bên trong á. Người ta muối không có đủ mặn mấy cái củ cải đó nó bị xốp. Cái keo này nó bự dễ sợ luôn á. Bao nhiêu củ cải thì mà mình nhét hết trơn vô luôn nè. Tiếp theo thì mình cho muối lên trên, cho hết cái phần muối mình chuẩn bị luôn. Cứ 1 kg củ cải là 400g muối, cô bác cứ muối vậy cho nó, để không hết thì cứ để lên trên gì.
tớp ở trên gì nữa để nó tan ra cái nó chảy xuống từ từ á. Vậy thì cô bác anh chị cứ đậy lại, mình để ở trong nhà, trong phòng bếp á, chỗ nào mà nó mát mát á, cứ để nguyên vậy 3 tuần thì mình hãy dỡ củ cải này ra phơi lần nữa nha. Từ 3 tuần tới 1 tháng. Củ cải mình ngâm muối đã được 10 ngày rồi nè. Nước ở trong củ cải nó tách ra quá chừng luôn. Lên tới đây luôn nè. Cái củ cải của mình nó teo tóp lại gì rồi nè. Bữa hổm mình nhận đầy một keo luôn. Giờ củ cải nó teo tóp lại, cái nó còn xuống tới dưới này, tới cây tre, cái mình cài nó xuống để cho cái củ cải nó ngập xuống với nước muối nè. Thì đây là keo củ cải của mình đã muối được 3 tuần rồi nè. Trời ơi, nó vàng ươm luôn á. Nhìn đẹp quá chừng luôn. Bác anh chị để muối 1 tháng luôn cũng được. Nên bữa nay mình thấy trời nắng tốt quá rồi, mình lấy ra mình phơi luôn. Từ 3 tuần trở lên đó thì mình lấy ra mình phơi được rồi. Mình dỡ nắp ra, nó thơm dễ sợ luôn á. Nhìn đẹp ghê chưa? Cô bác anh chị lấy ra để ra cái mâm á, mình cho ra mâm rồi mình lấy tí xíu nước muối trong này á, mình đổ lên, mình phơi tới khi nào mà nó khô lại. Mình thấy ở ngoài chợ người ta bán á, cái màu nó đen quá chừng. Mình thấy nó còn đất cát nữa. Mình làm gì á, mình làm nó sạch nè, mình rửa sạch sẽ trơn rồi mình mới muối. Trời nắng chói quá chừng. Mình lấy ra mình phơi, mình xắt ra vậy nè, nhiều quá chừng luôn á. Còn bên đây nữa nè. Năm nay mình làm tới 2 lần, mình mua 2 lần mình làm luôn. Hôm bữa mình mua 1 lần xong rồi cái mình thấy củ cải ngon quá, cái mình mua thêm 1 lần nữa. Giờ muối nhiều quá chừng. Mình để củ cải muối phơi 1 ngày rồi nè. Bây giờ nó khô cái mặt lại nè, muối nó đóng, nước muối mình để vô thêm á. Bây giờ nó đóng lại gì. Củ cải sa báu của mình đã phơi được 3 ngày rồi nè. Cái củ cải nó rất là dẻo luôn á. Mà cái màu sắc nó cũng đẹp nữa. Mình phơi được 3 nắng luôn. Cô bác anh chị phơi gì là được rồi, mình đem vô được rồi. Đừng có phơi khô quá, cái củ cải nó cứng, nó nhìn không có ngon. Bữa nay thì mình đem vô quá chừng nhiều luôn. Bao nhiêu đây ha. Còn trên này nữa nè. Tới 60-70 củ rồi. Mình phơi xong rồi nó áo một lớp muối ở bên ngoài gì nè. Thấy ngon quá chừng luôn. Củ cải ở bên Việt Nam người ta bán rẻ lắm, nhưng mà mình tự làm thì mình thấy thích hơn. Cách làm này của chị bạn người Khmer ở Sóc Trăng á, chỉ cho mình làm á, mà năm nào mình cũng làm theo cách này hết trơn á. Làm để 1 năm 2 năm ăn cũng vẫn ngon bình thường luôn á. Năm nay thì mình làm nhiều quá chừng luôn, mình làm gần 70 củ cải nè. Nhìn củ cải đây nè, nó rất là dẻ luôn á. Để mình cắt ra để cho cô bác anh chị xem cái độ dẻ của củ cải nha. Nếu như mà mình cắt củ cải ra mình thấy cái trắng ở bên trong á, là củ cải của mình không có đủ muối, với lại mình chọn củ cải nó bị xốp á. Hôm qua mình điện về á, mình cho mẹ coi cái củ cải của mình đã làm xong gì nè. Mẹ nói củ cải ở bên Việt Nam người ta bán rẻ quá chừng luôn. Người ta muối xong rồi á, 1 ký có 10 mấy ngàn. Với cách chia sẻ này á, thì để cho chị em nào ở nước ngoài á, mình không có xá báu á, thì mình mua củ cải về mình muối. Để mình cắt ra một củ cho cô bác anh chị xem ở bên trong nha. Củ cải của mình nó dẻ ha, mà bên trong nó rất là ngon luôn. Cái màu nâu của củ cải á, nhìn ngon ghê chưa, mà nó rất là dẻ luôn á. Cái này cô bác anh chị cho vào trong keo á, mình bảo quản được 1-2 năm cũng không sao hết trơn. Coi nè, cải nó dẻ ngon quá chừng luôn. Cái này á, mình hầm xương nè, mình chiên trứng, nấu hủ tiếu hay là kho, làm món gì cũng ngon hết trơn á. Nhưng mà nó mặn lắm, khi mình ăn mình phải ngâm nước
Mình ngâm nước cho nó hết muối, nó hết mặn thì mới ngon. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.